Khi thiền xong, chúng ta bắt đầu xả thiền. Thì hai luồng điển âm dương đang chuyển chạy trong tay chúng ta. Hai tay hợp lại là luồng điển đang chạy. Hợp lại thì nó làm như thế này. Đó là một cái dấu hiệu co lưỡi răng kề răng và tập trung tinh khí thần. Nó cũng là cái pháp lực. Chúng ta đưa cái điển lên trên đầu để cho nó hội tụ lên trên bộ đầu trở lông lại. Và lấy cái hai ngón tay này kẹp cái lỗ tai kéo xuống. Những cái huyệt cơ tạng nó nằm ngay lỗ tai, chúng ta kéo 36 lần như vậy là nó điều hòa trong cơ tạng. Những huyết mạch chạy điều hòa. Bóp cho máu cốt để cho máu huyết điều hòa. Chân mặt hợp lại chà chân trái. Là những cái huyệt trong cơ tạng nó nằm ở dưới bàn chân. Chúng ta phải làm cho nó ấm áp để nó tự điều hòa trở lại. Tất cả phương pháp mà tôi đã thực hành là để cốt yếu trị bệnh cho mình và tự tái lập nội khoa tâm lý, ổn định thần kinh khối óc. Ban ngày chúng ta phải đi làm việc, phải đem khả năng của chính mình đổi lấy chân cơm manh áo. Thì chúng ta phải thật tâm thật tình. Mà muốn thật tâm thật tình phải biết mình trước mới thật tình đối với người khác. Mình làm người mà không biết mình làm sao giúp đỡ người khác. Phải biết mình nhiều hơn. Thì mình cần sự thật thà. Nó không có quấy động trong cơ tạng và khối óc của chúng ta. Lúc nào chúng ta cũng phải thật thà với tất cả mọi người. Bất cứ xã hội nào ở trên thế giới này cũng đều cần người thật thà. Chúng ta phải thành thật với chính mình và biết yêu thương lấy mình, yêu thương cha mẹ, yêu thương đồng loại, mới là con người trên mặt đất, xứng đáng làm con người trên mặt đất. Cho nên kết luận của những cái phương pháp tu thiền này nó đem lại sự bình an và sửa trị tâm lẫn thân trong chu trình tiến hóa. Dù thiên cơ kích động cho đến mấy, tâm chúng ta biết nguồn gốc tiến hóa vô cùng bất diệt của phần hồn, mà chúng ta biết nuôi dưỡng thì phần hồn chúng ta sẽ được yên ổn. Dù có lìa xác này nữa, một ngày nào chúng ta sẽ ở nơi ổn định. Vì tâm tư chúng ta hàng ngày hàng giờ nuôi dưỡng con đường trở về quê, chứ không phải mặt đất này là của chúng ta. Cho nên ngày hôm nay khoa học đã chứng minh mấy vệ tinh ra khỏi mặt đất được rồi, thì phần hồn chúng ta cũng có thể ra khỏi mặt đất và đi xa hơn nữa. Cho nên sự cố gắng sẽ khám phá ra những chuyện hay để đóng góp và phát minh chuyện tốt cho nhân loại, cộng hưởng hòa bình trên mặt đất ở tương lai. Cho nên chúng ta tìm hiểu để tu, không để tu, không mà nhắm mắt để tu và tin tưởng mê tín dị đoan. Nhờ thầy, nhờ Phật, đó là hại. Mình tự sửa để tiến hóa, đó là chánh pháp. Mình có khối óc, mình có quyền phát minh, đó là tự do nhất. Phần hồn phải hoàn toàn tự do, độc lập mới phát triển, mới có trách nhiệm đối với cơ tạng này và trách nhiệm đối với cả càn khôn vũ trụ nhân loại. Tâm tư của chúng ta lúc nào cũng khai triển và cởi mở trong xây dựng và giúp đỡ
chúng ta nhìn thấy ánh nắng của mặt trời đã phục vụ chúng sanh bất cứ giờ phút nào. Vậy tâm tư chúng ta ít nhất cũng noi được cái gương lành đó mà để tiến hóa. Còn tâm từ bi của Thượng Đế, tâm đại bi của Thượng Đế là giúp đỡ chúng sanh, từ cây cỏ, dế trùng đều giúp đỡ hết. Mà chúng ta là có cái dị biệt giữa người này người nọ, là sự sai lầm của chính mình. Phải biết thức tâm, sống trong hòa đồng, hòa tan với mọi giới để thăng hoa tâm thức, tiến hóa tới vô cùng. Đó là chánh pháp. Sau khi tu luyện bao nhiêu năm, tôi đã thấy rõ chính con người không sửa người thì không có làm được một cái gì hết. Kể cả bậc lãnh đạo đi nữa, không biết sửa tâm sửa tánh thì chỉ tạo hư cho xứ sở mà thôi, không làm được cái điều gì hết. Phần hồn là chủ của tiểu thiên địa là chuyện lớn lao, mà không biết chú trị, không biết sửa tâm sửa tánh để tiến hóa là mất dở một cơ hội làm người. Cơ hội làm người sẽ kích động và phản động, nó đưa chúng ta về thanh tịnh chứ không có giết chúng ta. Kể cả địa ngục cũng giúp con người tiến hóa. Cho nên phần hồn của người không có chết, dù xuống địa ngục chỉ thọ tội rồi tiến hóa mà thôi, chứ không có chết. Cho nên cuối cùng của con người là ánh sáng, thật sự là ánh sáng. Quý vị phải nhìn lại ánh sáng của quý vị, đừng bỏ mất ánh sáng của quý vị mà thua lỡ đời thua lỡ lỗ đời kiếp đó. Tôi thành tâm đóng góp với tuổi 70 được khỏe mạnh, mọi người đã nhìn tôi rất khỏe mạnh, và lúc nào tâm tình tôi cũng thương yêu mọi người và xây dựng cho mọi người tiến được thì tôi càng mừng, càng quý. Vì sự thật của mọi người là trong thanh nhẹ. Chúng ta mới nhìn lại lúc chúng ta sơ sanh, chúng ta là thanh nhẹ, không chấp không mê. Lớn rồi theo phe này bỏ phe nọ, tạo nghiệp lực khổ nạn cho chính mình. Cho nên những người đó hậu quả. Bây giờ chúng ta có cơ hội nhìn vô nhà thương, nhìn những người trước kia đã làm cao cấp đủ chuyện, nhưng mà ngày nay bệnh hoạn không thể chữa được, phải lìa trần rồi đi đâu thì biết cái luật nhân quả rõ ràng. Trước kia chúng ta làm đều lành, có trật tự, thì chết chúng ta sẽ có trật tự và lành. Nếu mà chúng ta làm mất trật tự điều ác thì hậu quả chúng ta phải gánh vác. Cho nên những cơ duyên tu học mà kết quả đạt thành và hiểu được chiều sâu của tâm linh thì có thể đem ra cống hiến cho tất cả mọi người, bất cứ đạo pháp nào. Chúng ta nên trì kỳ chí thực hành cho đúng pháp, nhiên hậu chúng ta mới có cơ hội là người kế tiếp, dẫn người kế tiếp tiến hóa. Đó là nhiệm vụ của một ánh sáng trên mặt đất này. Thành thật cảm ơn quý bạn.